Hôm nay á, là một ngày rất là đặc biệt, và vợ cũng xin tặng chồng yêu á, một món quà cũng hết sức đặc biệt. Bởi vì á, chiếc xe này á, là trên thế giới á, chỉ có 80 chiếc, nhưng mà ông xã của em á, chỉ có một mà thôi. Xe là limited, nhưng mà anh cũng là limited của lòng em. Vợ chồng mình ấy, thì sinh ra trong những cái gia đình nghèo, trải qua bao nhiêu thăng trầm cuộc sống, bao nhiêu sóng gió mà đã đi qua. So với cuộc đời con người á, em nghĩ là không phải quá dài, nhưng mà cũng không phải là quá ngắn. Đủ cho em cảm nhận được á, là tất cả tình cảm mà anh dành cho em. Có thể là đối với những người khác á, thì nhìn anh á, là một người đàn ông hoàn toàn bình thường, nhưng mà đối với em á, anh là một người đàn ông bản lĩnh, và thực sự bản lĩnh nhất trong những người đàn ông bản lĩnh. Và với em á, anh là tất cả, và sẵn sàng á, đổi cả thế giới này để có anh. Cảm ơn vợ yêu đã tặng cho anh một món quà rất là ý nghĩa với cuộc đời của anh. Nhưng mà đối với anh, vợ của anh mới là món quà to và bự nhất trên thế giới này. Cảm ơn vợ yêu đã đến bên anh trong cuộc đời này. Cảm ơn vợ nha. Xuất hiện siêu xe đắt nhất Việt Nam hiện nay, siêu xe Quengis Riviera mạnh nhất thế giới chỉ có 80 chiếc. Chủ nhân người Việt là ông Hoàng Kim Khánh. Từ một đôi vợ chồng nghèo đến siêu xe 200 tỷ, khoảng 8.700.000 đô la Mỹ. Hiện tại, Quengis Riviera là mẫu ô tô thương mại đắt nhất tại Việt Nam, vượt qua những Pagani Huayra hay Bugatti Veyron từng được Minh Nhựa mang về nước. Ngoài ra, trong bộ sưu tập của ông Hoàng Kim Khánh, ngoài chiếc siêu xe Quengis Riviera còn có chiếc McLaren Senna đứng vị trí thứ 2 xét về giá trị. Trước đó, đại gia ngành thẩm mỹ đã sở hữu những mẫu xe đắt tiền như Lamborghini Aventador S, Ferrari 488 Pista, Aston Martin V8 Vanta, Bentley Mulsanne EVW, Bentley Bentayga V8 và Cadillac Escalade ESV Sport. Năm 2015 một chiếc xe Quengis Riviera có giá xuất xưởng là 1,9 triệu USD, là phiên bản giới hạn, thế giới chỉ có 80 xe, giá hiện nay tăng gấp 3 lần là 5,5 triệu USD. Nhập khẩu về Việt Nam hiện nay giá gần 200 tỷ đồng. Ngoại thất làm từ sơ y carbon màu đỏ mận, xen lẫn với các chi tiết carbon đen. Xe được trang bị bộ mâm được làm từ carbon với 3 chấu hình chữ Y cách điệu. Riviera được trang bị phần mui có thể tháo rời để trở thành chiếc mui trần. Riviera cũng có cánh gió cỡ lớn bằng carbon ở phía sau. Cánh gió này có thể ẩn vào trong, mở lên hay đổi góc nghiêng qua nút bấm bên trong xe. Bên trong xe, nội thất được bọc da màu nâu chủ đạo. Phần ghế ngồi theo chỉ khâu kim cương tăng tính sang trọng. Các nút bấm bên trong xe được thiết kế tối giản, tích hợp hết vào màn hình cảm ứng trung tâm. Quengis Riviera sử dụng động cơ hybrid gồm động cơ xăng tăng áp kép V850L, sản sinh công suất 1.100 mã lực và 3 motor điện mạnh 700 mã lực, động cơ tăng tốc 0 đến 100 km/h trong 2,8 giây, 150 đến 250 km/h trong 3,2 giây và 0 đến 400 km/h trong 20 giây. Đại lý Quengis Chicago còn cho biết, đây là chiếc Riviera nhanh nhất thế giới, là chiếc đầu tiên trong 80 chiếc trên toàn thế giới được cập nhật phần mềm mới nhất của hãng xe Thụy Sĩ.
XE qua Vietnam de Zut Hien Thai de Nong Chuan by Cho Show Dien XE for Bon DAC Du Thai Vietnam. Don XE Han 300 Thai Doing CUA Ong Hong Kim Con de Tuai de 9 Biang XE Chien Cho. Don XE Bao Goem Koenigsegg Regera, McLaren Senna, Lamborghini Aventador S, Ferrari 488 Pista, Bentley Mulsanne EWB, Bentley Bentayga V8 Va Cadillac Escalade Sport. Tom DMCUA Chien Rocho Lion, Nay La Koenigsegg Regera Gia Gian, 200 Thai Doing Thai Vietnam. Sake Duo Si Mua, Tu Mai. Dong Ko Hybrid Qua Chik Siu Xe Gom Dong Ko Zang Tang AP Kep V8 Dung Tich 5 Lit, San Sin Song Sut 1.100 Maluk Va 3 Mo Dian Man 700 Maluk. Ket Hop, Ko I Dong Ko Ne Cho Ra Tong Song Sut Len Den 1.500 Maluk, Jup Xe Tang Tok 0 to 100 km per hour Trong Chi 2, 8 McLaren Senna Tuing Den Don Rocho Vale QOI Nam 2020, and Hung Kai Koenigsegg Regera Shua T Hien, Mayu Hypercar on Kosi by Louis Shuang 6 Tri Thursday 2. Lamborghini Aventador du Theo Fong Catch Duke Dynamic Cuing Mang Bien So Campukia, D Chien 2 TP.HCM to Ida 9. Siu Xe Noa Cy Duoing Nu Chassis Chien Se GOP Vui Trong Chien Diu Han, Nguai 8 Cheek Xe Thuok So Hu Qua Ong Hong Kim Con, Don Xe Zut Hien Tai Denang Con Zut Hien Mu Kai Ten Din Dam Kok. Dian Hin La Chi Audi R8 V10 RWD Spider Fiend Ban Facelift Gao Team Cap Ben Vietnam. Su Zut Hien Qua Don Siu Xe Du Sac Mao, Von La Du Him Gap Tai Day, Thursday Hutsu Chu White Dong Dao Qua Nuoi Dan Def Wong. Du Kien, Cheek Koenigsegg Regera Se Zut Hien Veo Gay 5/3. Sao Du Don Xe Ko Mot So Hot Dong Truoc Kai Duoc Van Chien V Lai TP.HCM Veo Toi Kung Gay. Day Tuk Su La Bua Tik Siu Xe Siu Sang Dat Du Va Hon Trang Not Thai Vietnam Tu Truoc Toi Ne.